Sau khi tắt đèn, quản lý đột nhiên gửi tin nhắn trong nhóm. Có một tên điên trong cầu thang, cơ thể hắn bị mưng mủ, mùi hôi thối. Gặp người thì đánh, mọi người đừng mở cửa. Tôi là nhân viên nội trú của trường, nhận lương không làm việc. Loại người này cũng có thể cho vào. Không lâu sau, cửa phòng ngủ của tôi bị gõ. Qua mắt mèo, tôi thấy đó là tên điên đó. Nhưng giây tiếp theo tôi bị sốc. Sao tên điên đó quen thế? Lao Tứ trong phòng ngủ hỏi tôi bên ngoài có phải là tên điên đó không? Hơi quen. Tôi trả lời, mấy người khác thay phiên nhau đến xem, cũng cảm thấy quen thuộc. Nhưng lúc này người điên mặt đều là máu tươi. Quần áo rách nát, toàn là bùn. Không thể nhận ra. Sếp, chúng ta làm gì? Tôi đã suy nghĩ và nói, để được an toàn, đừng ra ngoài. Ba chủ đã gửi tin nhắn rồi. Nói tên điên này rất hung hăng. Gặp người thì đánh, mọi người khác đều đồng ý gật đầu. Không ai muốn ra ngoài cả. Người trong phòng ngủ khác gửi tin nhắn trong nhóm. Bà thì sao? Thằng điên đó ồn ào quá. Chúng ta còn ngủ không? Ba chủ lập tức gửi tin nhắn trong nhóm. Đừng ra ngoài, đã thông báo cho giáo viên của hội đồng quản trị rồi. Đến đây giải quyết ngay. Tất cả đều là sinh viên, đó là tuổi trẻ và máu nóng. Một vài môn thể thao, sinh viên chuyên nghiệp. Nếu không chúng ta đi ra ngoài và giữ nó lại ngay bây giờ. Nhìn vào hình vuông nhỏ của hắn, chắc là không có gì đe dọa, cũng là giúp tay vào là được. Bà chủ lập tức ngăn các người lại. Luôn ở trong phòng ngủ, ký túc xá của chúng tôi cũng chuẩn bị đi ngủ rồi. Chỉ có bên ngoài hành lang người điên quá ồn ào. Không ngủ được. Không lâu, giọng nói của giáo viên truyền ra. Để bắt kẻ điên, đặc biệt đến mấy nam giáo viên. Kẻ điên đâu? Có một quả bóng bàn ở hành lang, nghe không giống như đánh nhau. Chỉ có giáo viên ký túc xá chửi một tiếng. Âm thanh không tồn tại lâu trước khi hoàn toàn biến mất. Chỉ còn lại những kẻ điên trong hành lang. Âm thanh đi đi lại lại. Và tiếng gầm thấp có vẻ đau đớn của hắn ta. Có người trong nhóm. Tình huống gì vậy? Sao thằng điên vẫn chưa đi? Lần này bà chủ không có dây trả lời. Hình như có chuyện gì đó xảy ra. Cho đến thứ ba, lần sau có người phụ nữ ở trọ. Bà mới trả lời. Giáo viên nói, gã điên đó có thể có bệnh truyền nhiễm. Khi chúng tôi đến đó, hắn ta dính đầy máu. Và cả một nữa, giáo viên nội trú đã bị bệnh rồi. Người ở trung tâm điều khiển gọi rồi. Đến lúc đó CDC sẽ đến bắt người. Mọi người đừng ra ngoài, không đùa đâu. Đã có người bắt đầu chửi thề trong nhóm. Có chuyện thì đẩy ra. Làm sao để làm giáo viên, không đi học cũng được. Ngay lúc này, cửa phòng ngủ của chúng tôi lại bị gõ. Chúng ta nhìn thấy trong mắt mèo. Tên điên đó đúng như lời bà chủ nói. Nhiều chỗ trên người hắn ta bị thối rữa, đổ máu. Dường như thực sự có bệnh truyền nhiễm. Chỉ có lão Lục trong phòng ngủ phát ra một tiếng nghi vấn. Các người xem tên điên này có giống lão Tam không? Nhanh chóng gọi điện thoại cho lão Tam hỏi tình huống như thế nào. Mối quan hệ giữa lão Lục và lão Tam là tốt. Tối nay lão Tam đến bây giờ vẫn chưa về. Chúng tôi không nghĩ nhiều, nhưng bây giờ lão Lục nói chúng ta đều là trong lòng một chặt chẽ. Nhanh chóng gọi cho lão Tam. Ting ting. Bên ngoài có tiếng chuông điện thoại vang lên trên người điên. Tôi nhìn kỹ trang phục của người điên bên ngoài. Đúng là quần áo của lão Tam, nhưng mà lão Tam vừa rồi không phải đi lấy nước nóng sao? Làm sao có thể thành người điên? Trước và sau đó chỉ còn nửa tiếng nữa thôi, hắn đã trở thành như thế này. Điên rồ không có lý do. Tất cả chúng tôi đều rơi vào im lặng, cũng sợ hãi bên trong. Nếu thực sự giống như những gì bà chủ nói, đây là một bệnh truyền nhiễm, là phòng ngủ của chúng tôi. Vậy có thể chúng ta cũng có loại virus này không? Trong một thời gian, 5 người trong phòng ngủ, tất cả quay lại bàn của họ. Nhìn chằm chằm vào nhau, không chắc chắn rằng những người khác được an toàn. Chúng tôi đều không dám bất cẩn, nếu ai đó đột nhiên phát điên. Chuyện này không dễ làm. Tiếng nói trong hành lang vẫn vang lên. Lão Tam không ngừng gào thét, mỗi tiếng gầm. Tất cả đều khiến nỗi sợ hãi trong lòng tôi thêm một phần. Vài người khác nhìn chằm chằm vào nhau. Họ cũng cảm thấy không thoải mái. Cuối cùng lão Tứ không chịu được bầu không khí này nữa. Bà chủ, nói gì đi. Là xương sống của chúng tôi. Tôi nghĩ rồi, tôi biết mọi người đều sợ. Nhưng bây giờ mọi người đều ở trong cùng một phòng. Nếu có vấn đề thì mọi người đều có vấn đề. Hơn nữa muốn chạy cũng không thể. Lão Tam đang ở bên ngoài. Chúng tôi cũng không thể bỏ qua sự khó chịu của vài người khác gật đầu. Cuối cùng thằng nhóc nghĩ ra cách. Tôi còn có dây thừng cho hoạt động của lớp. Chúng ta đều trói một cánh tay vào giường. Tôi xem lão Tam điên cùng căn bản không có lý trí. Chắc là những người điên không thể suy nghĩ chút nào. Chỉ cần buộc vào chắc là không mở được. Chúng tôi đều gật đầu. Khi buộc dây, tôi lại thấy lão Tứ không thành thật. Hắn tự làm dây thừng của mình một cái khóa sống. Chắc là sợ người khác phát điên. Nếu có chuyện gì xảy ra, muốn tự mình trốn ra ngoài trước. Tôi không có hành 6 cao phát lão Tứ, mà là đổi nút của mình thành nút sống. Lão Tứ và tôi nhìn nhau một cái. Chúng tôi im lặng. Cửa phòng của chúng tôi lại bị lão Tam gõ cửa. Hắn có lẽ rất muốn về phòng ngủ của mình. Tôi dựa vào cửa, cẩn thận đi đến bên cạnh cửa phòng. Nhưng phần mắt mèo lại dính cái gì? Đồ này tôi dùng sức gõ mấy cái cửa phòng. Cái gì đó rơi ra khỏi mắt mèo. Trong khoảnh khắc đó, tôi chỉ cảm thấy rung mình. Lão Tam đang tự lột da mình. Tiếng gầm thấp của lão Tam không ngừng vang vọng trong hành lang. Mọi người đều cảm thấy sợ hãi. Và tôi đã tận mắt chứng kiến. Lão Tam không ngừng dùng hai tay bắt được làn da của mình. Toàn thân hắn đầy máu. Thân thể bị hắn bắt làm thịt nát. Nhưng trên mặt hắn lại tràn đầy nụ cười quỷ dị. Dường như điều này có thể làm cho một số nỗi đau của hắn. Lão Ngu luôn im lặng mở miệng có thể là ngứa. Chúng tôi sửng sốt một chút. Sau đó lắng nghe lời giải thích của lão Ngu. Cứ đôi khi còn điên hơn cả đau đớn.
Và phương pháp giảm ngứa thường là dùng dao để ngăn chặn. Chắc các người đã bị muỗi đốt. Nếu muỗi độc hại, chúng sẽ rất ngứa. Để giảm ngứa, chúng tôi thường gãi nhiều lần. Thậm chí còn dùng móng tay vẽ lên túi muỗi. Hắn nói rất có lý. Triệu chứng của Lão Tam cũng giống như rất ngứa trong cơ thể. Hành động sẽ được thực hiện, nhưng vấn đề là Lão Tam bây giờ đang lột da mình. Hắn toàn thân trên dưới đều không có một miếng thịt ngon, máu và mương mủ cứ chảy xuống. Hắn thậm chí còn chà chúng lên tường. Điều này phải được nuôi dưỡng nhiều mới cần phải làm như vậy. Dù sao thì tôi cũng không thể tưởng tượng được. Tất nhiên, đây chỉ là phân tích của chúng tôi. Người nhìn thấy cảnh này, không chỉ những người trong phòng ngủ của chúng tôi, những người trong phòng ngủ khác nhìn thấy hành động điên cuồng của Lão Tam cũng cảm thấy rùng rợn. Họ đang thảo luận về phụ nữ trong nhóm. Có chắc đây chỉ là bệnh truyền nhiễm thông thường không? Tại sao tôi trông đáng sợ như vậy? Ba chủ chỉ là gửi tin nhắn theo chương trình. Mọi người đừng ra ngoài là được rồi. Việc còn lại để nhà trường giải quyết. Ngược lại là 503 học trường đột nhiên mở miệng. Thật là đáng sợ. Có thể là chỗ của chúng ta không? Trong nhà có gì bẩn? Câu này coi như là đâm tổ ong bắp cày. Rất nhiều sinh viên đều bày tỏ khả năng. Chẳng lẽ thật sự có chuyện gì đó mới cần nhà trường giấu như vậy đi? Trường học chết tiệt này rất tích cực khi thu học phí. Gặp phải chuyện gì thì thái độ như thế nào? Dù sao tình huống nguy hiểm như vậy, không ai có thể không nóng nảy. Ba chủ chỉ có thể đe dọa bằng giọng điệu chính thức. 503 đừng quảng cáo những nhận xét cực đoan như vậy. Hãy tin vào khoa học, lại mang theo nhịp điệu. Nhà trường sẽ xử phạt anh. 503 phát ra một cái cười khổ biểu cảm. Tôi chỉ nói thôi. Mọi người tự đoán đi. Tôi còn phải bảo hành nữa. Sợ bị xử phạt thì im đi. Thái độ này khiến nhiều bạn học đều bày tỏ sự cảm thông. Đừng sợ. Nếu vì chuyện này hủy bỏ lời nói đầy đủ của anh, mọi người cùng anh làm. Nhưng 503 không bao giờ nói nữa. Ngay lúc này, trong hành lang đột nhiên yên tĩnh lại. Tôi nhìn qua mắt mèo, nhìn thấy Lão Tam đã cào xuyên qua bụng mình, ruột chảy khắp sàn nhà. Tôi lập tức đến nhà trọ. Nhanh đi xem người không được rồi. Ruột đều ra hết rồi. Lão Tam ngã xuống đất. Gương trong cầu thang không biết lúc nào bị vỡ. Trên bụng có một miếng thủy tinh khổng lồ. Hắn cầm một mảnh kính trong tay. Máu của bàn tay bị cắt. Cuối cùng cũng có thể nói chuyện, nhưng vẫn mê sảng. Hắn dùng những mảnh thủy tinh trên người cạo ra những vết cắt đẫm máu. Tôi không cần vậy. Tôi phải cạo hết đi. Giọng nói của Lão Tam càng lúc càng nhỏ. Nhìn thấy là không còn sống nữa. Cảnh trên đường đi này đã được gửi đến nhóm. Mọi người đều lạnh sống lưng. Cảnh tượng trước mắt thật kỳ lạ, vượt quá phạm sáu hiểu biết của chúng tôi. Có người nói, người này có va chạm gì không? Ngay cả những người trong phòng ngủ của chúng tôi cũng nửa tin nửa nghi ngờ. Lão Lục hỏi ông chủ, bà nói Lão Tam có thể thật sự là đụng ma không? Tôi lắc đầu, tôi không nghĩ thế. Chúng ta đều đã nghe những truyền thuyết này, nhưng không ai thấy đâu cả. Là trường chúng tôi, cũng không nhất định có người tận mắt nhìn thấy những huyền đó. Sao lại trùng hợp như vậy? Bạn cùng phòng cũng nghĩ những gì tôi nói có lý. Chỉ có Lão Nhị buồn bã. Vậy thì xong rồi, nếu là bệnh truyền nhiễm thì xem triệu chứng này. Chúng ta không thể chạy thêm nữa. Những người khác trắng bệch, một mắt không nói gì. Cái miệng vỡ này của hắn thật sự là cái nồi nào chứa được. Không lâu, ba chủ gửi tin nhắn trong nhóm, đừng ra ngoài, tôi sẽ đi xem tình hình của tên điên đó. Câu nói này, nó làm cho nhiều học sinh yên lặng. Mắng nhân viên nhà trường, cho dù là bà chủ, sừng sỏ đi nữa, đeo khẩu trang, từ 1 tầng lên 3 tầng, chỉ vài phút thôi. Lão Tam đã chớt rồi cũng không thể chớt nữa, thi thể nằm ở giữa hành lang. Những người trong nhóm cũng gửi tin nhắn trong thời gian thực quá mắt mèo. Ba chủ đến tầng 3, cẩn thận tiến lại gần xác chết, trong tay nắm chặt cái búa sừng dê, sợ xuất hiện tình huống xác chết giả nhưng vẫn chưa đến gần. Mặc kệ bà già liền nôn ra, mùi máu nồng nặc cộng với ruột đầy đất. Thật thú vị, người bình thường căn bản không thể nhìn thấy cảnh tượng như vậy. Cô ấy nôn, toàn bộ ký túc xá đều phát ra âm thanh nôn mửa. Đối với các sinh viên chúng tôi, càng không chịu được cảnh tượng như vậy. Bà chủ lắc đầu, vẫn mạnh dạn tiến lên từng bước một. Mặc dù vừa vào, mùi máu nồng nặc, có rất nhiều muỗi, vỗ vào cổ. Loại bỏ những điều khó chịu này, chúng tôi tập trung nhìn chăm chăm vào bà chủ và xác chết. Chỉ giây tiếp theo thôi, bà chủ đột nhiên không nhúc nhích. Tôi đến gần mắt mèo, muốn xem kỹ hơn chuyện gì đã xảy ra. Đột nhiên, đầu của bà ấy bỗng nhiên xuất hiện trước mắt mèo, mắt trắng bệch, bọt trong miệng, cũng điên. Bà chủ đứng yên tại chỗ, mắt trắng, cơ thể không đều giật. Những người trong ký túc xá, không ai dám đi xem chuyện gì xảy ra cả. Chậm rãi không nói chuyện 503 lại nói, các bạn xem phim kinh dị chưa? Ma nhập thân đều như vậy. 503 2 lần nói chuyện đều giống như bom tấn. Trong nhóm lập tức chiên nồi, nhiều người nói như quá giống. Phòng ngủ này của chúng ta chắc chắn có thứ gì đó bẩn thỉu. Nếu không làm sao có thể phong tỏa 2 người trong một đêm. Bà chủ không phải đã nói rồi sao? Có thể là bệnh truyền nhiễm. Bệnh truyền nhiễm gì bùng phát nhanh như vậy? Bệnh truyền nhiễm thông thường, ít nhất vài tiếng nữa mới phát bệnh. Không có gì đâu. Các cậu không thấy sao? Bà vẫn còn đeo khẩu trang. Sao cũng không nhanh như vậy. Suy đoán về tình hình trong cầu thang làm cả ký túc xá nổ nồi. Tôi cũng đang suy nghĩ cẩn thận về vấn đề này. Đúng là bệnh truyền nhiễm không thể phát bệnh nhanh như vậy. Nếu nói là lây nhiễm sớm,
Vậy hẳn là không chỉ có một mình bà bị bệnh. Đối với người lây nhiễm, nếu có người lây bệnh ở hành lang, chắc là chúng ta đều bị lây rồi. Nhưng vấn đề là, ngoại trừ bà già và bà già, không ai có vấn đề gì cả. Vấn đề ở đâu? Trở thành một đám mây, bao phủ trong trái tim tôi. Đột nhiên tôi nhớ ra mấu chốt của một vấn đề, gửi tin nhắn trong nhóm ngay lập tức. Tại sao giáo viên của ký túc xá vẫn chưa đến? Có người lập tức trả lời mẹ kiếp, giáo viên của trường vô trách nhiệm. Tôi vừa nhận được tin nhắn của người phụ trách, nói là tối nay không cho ra ngoài nữa. Giáo viên quản lý ký túc xá về nhà không liên lạc được, cho sáng mai lại xử lý. Có một tên điên ở cầu thang không phải là chuyện lớn. Tôi trực tiếp không nói nên lời. Cho dù là trường tư, cũng không vô trách nhiệm như vậy. Nhưng tôi nghĩ lại không đúng. Chuyện này không đơn giản như vậy đâu. Trường tư thục vốn rất khó tuyển sinh. Họ đang tìm cách che giấu sự thật. Giáo viên quản lý chắc chắn đang nghĩ làm thế nào để lặng lẽ đưa kẻ điên đi, không để chuyện của người điên lan ra ngoài. Quả nhiên suy đoán này là đúng. Không lâu, chúng tôi nhận được tin nhắn đại chúng của đảng viên. Giáo viên quản lý ký túc xá đang xử lý công việc ký túc xá. Học sinh không cần hoảng sợ, đừng gọi cảnh sát. Bạn học gọi điện thoại báo động, sẽ bị xử lý 6 phạm quy định của trường, ảnh hưởng đến việc tốt nghiệp. Tôi thở dài, hủy bỏ ý định báo cảnh sát, không thể bị người khác khống chế. Chỉ có thể chờ xem, các sinh viên khác chắc là cũng đã nhận được cảnh báo liên quan. Trong nhóm người thảo luận chuyện này cũng ít đi. Và ngay lúc này, bà chủ bên ngoài bị đóng băng rồi. Có tiếng nhỏ giọt trong cổ họng bà chủ. Bà dùng đầu liên tục cọ sát ra tường, cho đến khi toàn bộ khuôn mặt đẫm máu. Trong nhóm trực tiếp kêu lên nằm báng. Chuyện gì vậy? Bà ơi, có chuyện gì vậy? Tôi nhìn bà chủ trong mắt mèo, dần dần trở nên đáng sợ. Hai tay không ngừng xé quần áo trên người. Có vẻ trong thân thể có cái gì muốn lấy đi. Cổ họng bà ấy liên tục nhỏ giọt, thỉnh thoảng có thể nghe rõ một hai chữ, đau răng. Nhưng những cái khác thì hoàn toàn không nghe thấy nữa. Tôi đang suy nghĩ, có thể nói, rõ ràng bà chủ không hoàn toàn điên rồ, ít nhất còn có chút ý thức. Nhưng vấn đề là, cái quái gì đã biến nó thành thế này? Nếu lúc này có người đi hỏi bà chủ, có lẽ trong khi bà vẫn chưa hoàn toàn điên rồ, có thể nhận được câu trả lời. Nhưng chúng tôi không dám ra ngoài. Sức mạnh hủy diệt của bà chủ lớn hơn 3 phòng ngủ của chúng tôi nhiều. Bà liên tục vung cái búa sừng dê trên tay, đập vào tường xung quanh. Những bức tường vỡ, bị bà chủ nhét vào miệng từng cái một. Mảnh đá sắc nhọn trượt miệng hắn ra máu. Nhưng khoảnh khắc bà ta nuốt viên đá, nhưng rõ ràng có một loại khoái cảm, dường như được giải thoát ở một mức độ nào đó. Tôi nhìn những người trong ký túc xá. Những người khác lắc đầu. Nhìn cái đéo gì, dù sao không ra ngoài là đúng rồi. Tôi là người đầu tiên tháo sợi dây trên tay. Để tôi xem, không phải bệnh truyền nhiễm cũng không liên quan gì đến chúng tôi. Cái này không mang theo nữa. Tiết kiệm đến lúc đó có vấn đề gì, chúng ta đều không chạy được. Giáo viên lập tức gật đầu đồng ý. Tôi nghĩ vậy, có vấn đề gì thì chạy đi. Không cần chúng ta giám sát lẫn nhau. 5 người chúng ta tự chiến đấu, bắt đầu tìm hiểu tin tức về sự điên rồ. Không hiểu chuyện gì đang xảy ra, không ai có thể yên tâm. Không lâu đâu, đã gửi một tin nhắn trong nhóm nhỏ của chúng tôi. Trường cải tạo ký túc xá tìm thấy thứ gì đó nghi là bia mộ. Bài đăng này là một cái gì đó được đăng vào thế hệ 80 vài năm trước. Trên đây nói, bên dưới ký túc xá của trường chúng tôi là một ngôi mộ tập thể. Sở dĩ gặp trường chính là vì dùng sách tức giận trấn áp gai dày. Nhưng nguồn âm thanh của trường chúng tôi không tốt, không có nhiều người trong ký túc xá. Vì vậy, tai nghiêng bên dưới cũng có thể nhân được cơ hội. Trên bài viết còn có một số liên kết khác. Những năm đầu, chuyện thần kỳ trong ký túc xá nam của trường chúng ta. Điều đáng chú ý nhất là tin tức về một học sinh tự tử. Nội dung của bài đăng này chúng tôi vẫn chưa xem xong. Có người gửi đến nhóm lớn, có người hỏi thật hay giả, có thể là có đồ bẩn thật sự. Mọi người còn chưa kịp trả lời, cả phòng ngủ tắt hết đèn, chỉ có đèn điều khiển bằng giọng nói ở hành lang. Tất cả các phòng đều tối đen như mực. Trong phòng ngủ cách đó không xa, có tiếng phá cửa. Hai chân liên tục đập vào cửa phòng. Ký túc xá đều là gỗ, một vài cái sẽ hoàn toàn nứt ra. Cách đó không xa phòng ngủ truyền đến tiếng khóc. Cũng có người liều mạng phản kháng, âm thanh lộn xộn. Rõ ràng là qua cánh cửa bị vỡ, đã đánh cùng với cổng ký túc xá rồi. Âm thanh kéo dài gần 2 phút, đột ngột kết thúc. Ngay sau đó có người gửi một video, một cái quạt tre đâm xuyên qua mắt của người phụ nữ bên trong. Chiếc quạt này chúng tôi đều cảm thấy vô cùng quen thuộc. Không phải là trường học tổ chức luyện tập qua cổ qua Thái Cực. Có người nói trong nhóm, cái này là rớt con bò già. Giết người là phạm pháp. Có người coi thường đường hầm rớt người. Chuyện quái gì vậy? Cái dáng bà chủ lao vào phòng ngủ. Không rớt bà ta, điều này có lý. Trong mọi trường hợp, an toàn bản thân là quan trọng nhất. Ngay cả trong tình huống này, chắc là tự vệ. Dù sao quản lý căn bản không có lý trí, ngăn chặn bình thường hoàn toàn không hiệu quả. Từ video cũng có thể nhìn thấy cửa phòng ký túc xá bị đục mấy lỗ lớn. Mặc dù không bị vỡ hoàn toàn, nhưng dùng thêm vài cái búa sừng cừu nữa. Nhưng không nhất thiết, nếu bà chủ xông vào, sức sát thương của búa sừng cừu là rất lớn. Một cái búa vào sau đầu, bộ não đã ra hết rồi. Cũng có người lo lắng đây có phải là bệnh truyền nhiễm hay không. Cửa phòng ngủ 301 bị hỏng có thể cũng bị nhiễm bệnh không? Câu nói này làm tổn thương trái tim của người trong phòng ngủ 301. Họ vừa bị tấn công, bị nhắm mục tiêu ngay bây giờ. Ông chủ của 301 trực tiếp trả lời lây nhiễm cho em gái cô. Bà già điên rồi. Người đầu tiên rớt. Người bị mắng không dám tiếp tục nói. Tôi đang ở trong phòng. Tôi nghe thấy một âm thanh hiếm hoi.
Bà chủ với cái quạt trong mắt lắc lư đứng lên. Hành động của bà cứng ngắc, giống như thây ma trong phim kinh dị. Bà chủ lại là một cái búa nữa, đập mạnh vào cửa. Bà mở miệng đầy máu ra, đi cắn bảng cửa. Mùn cưa vỡ, cắm vào mặt và miệng của bà chủ. Đổ máu, trông cực kỳ đáng sợ. Quạt thứ hai trực tiếp cắm vào cổ họng của bà chủ. Máu phun ra như một vệt máu. Những người trong ký túc xá sợ hãi điên cuồng lùi lại, sợ bị dính máu. Không ai biết về căn bệnh này, nó có lây qua máu không? Bà chủ lần này ngã thẳng xuống đất, miệng đầy máu. Trong nhóm có người hỏi bà chủ đã chết chưa? Người 301 vẫn chưa trả lời. Tôi nghe thấy một tiếng động lớn hơn. Cửa phòng gần đó dường như bị ai đó đá mở ra, lộn xộn trong hành lang. Người 301 gửi tin nhắn trong nhóm chỉ có một chữ: chạy đi. Nếu không chạy cũng phải chết. Cửa phòng tầng 3 đều bị người gõ. Người 301 ở cửa điên cuồng hét lên: mở cửa ra, làm ơn mở cửa đi, cho chúng tôi vào. Thật đáng sợ. Tuy nhiên, vào thời điểm này, tình hình bên ngoài không rõ ràng, không ai dám mở cửa, cả hành lang lộn xộn. Cửa phòng của chúng tôi cũng không ngoại lệ bị người ta gõ. Thằng nhóc nhìn chúng tôi. 301 có quan hệ tốt với chúng tôi. Có muốn tôi không nói gì không? Lão tử nói trước đi. Hiện tại tình hình bên ngoài không ai biết, không thể mở cửa. Tôi chọn sự im lặng. 301 có quan hệ tốt với chúng tôi. Giao lưu trong ngày thường cũng được coi là gần gũi. Nhưng trong trường hợp này, khi Đức mẹ chết nhanh, thay vì mất mạng vì người giàu của mình, sao không nhìn như vậy? Lão nhị cũng không nói nữa. Chúng tôi nhìn qua mắt mèo. Họ có vẻ rất háo hức và không dừng lại chút nào, vừa chạy vừa gõ cửa. Không ai mở cửa thì chạy nhanh về phía trước. Gần như chỉ trong nháy mắt, họ chạy khỏi cửa phòng ngủ của chúng tôi. Não tôi rối tung lên. Chuyện gì vừa xảy ra vậy? Sẽ làm họ sợ như thế này. Bà chủ đều bị họ cắm chết bằng quạt. Không đến nỗi có cái gì đó đáng sợ hơn rớt người. Nhưng họ vừa chạy ra phía trước, lại quay đầu lại rồi. Lúc đi là 4 người, lúc về chỉ còn lại 2 người. 2 người kia đang ở ngoài cửa phòng ngủ của chúng tôi. Nước mắt chảy nước mũi. Chị, tôi xin chị, mở cửa đi. Sau này làm bò làm ngựa cho chị. Làm ơn đi, nếu không chúng ta đều phải chết. Tôi đã quỳ lại chị rồi, làm ơn. Mắt lão nhị chuyển động, muốn mở cửa cứu giúp. Lão tứ lại trực tiếp chắn ở trước mặt lão nhị. Mở cửa có thể rớt chết tất cả chúng ta. Lão nhị nhìn lão tư, dù sao cũng là bạn, có thể cứu một chút không? Lão tứ ánh mắt lạnh lùng, vậy ai sẽ cứu chúng ta? Lão nhị thở dài, trở lại vị trí của mình. Chưa đầy 1 phút, cuối cùng chúng tôi cũng hiểu chuyện gì đang xảy ra ngoài kia. Ngoại trừ 2 người đàn ông quỳ gối trước cửa nhà chúng tôi, 4 người còn lại đều điên hết rồi. Họ bắt lẫn nhau, cắn lão ngũ phòng ngủ 301. Một con mắt cũng không biết đến nơi nào. Chỉ còn lại 2 người bất lực quỳ trên mặt đất, trong ánh mắt toàn là tuyệt vọng. Nhưng 4 gã đó không có ham muốn tấn công, cứ như vậy cắn xé nhau kéo. Bà chủ, chiếc quạt cắm vào người bị xé ra. Một trong những cái chết biết đi, trong ánh mắt có vẻ tuyệt vọng, đặt đầu quạt trực tiếp cắm vào cổ của mình. Máu bắn tung tóe. Ánh mắt của bà ta lại mang theo một tia ý tứ giải thoát. Và 2 người trước cửa nhà chúng tôi lấy điện thoại ra, đã gửi tin nhắn trong nhóm: bọn khốn kiếp, các người sẽ chết ở đây, đừng vội, tôi sẽ đợi các người ở dưới. Giây tiếp theo họ chạm vào cổ, có vẻ rất đau đớn, cho đến khi mắt trắng. Tôi biết họ cũng điên. 6 người của 301 giống như 6 câu xác chết biết đi. Họ vừa đi vừa xé xác mình. Hình ảnh này được lan truyền điên cuồng trong nhóm. Nhiều người sợ hãi điên cuồng. Cảnh tượng này mặc kệ loại người nào cũng không chịu nổi. Có người gửi tin nhắn trong nhóm: trường học không quan tâm, nhà trọ này còn ở thế nào nữa, nếu không chúng ta nhanh chóng ra ngoài đi. Ở lại đây chờ trường xử lý cũng không thành vấn đề. Nhiều người cảm thấy có lý, định đi thẳng ra khỏi ký túc xá. Hơn nửa đêm, 6 xác chết biết đi trong ký túc xá tự làm hại mình. Họ không muốn ở lại thêm 1 phút nào nữa. Những người 101 gửi tin nhắn ngay lập tức: tấn công, chỉ có một cái chìa khóa trên người cô ký túc xá, lấy chìa khóa từ bà chủ ký túc xá là xong rồi. Đến ai đi. Câu nói này khiến mọi người trong nhóm đều rơi vào im lặng. Đùa à? Thi thể của bà chủ ký túc xá ở tầng 3 không chỉ là một cái xác, thi thể của lão tam trong phòng ngủ của chúng tôi cũng hơn nữa còn có 6 người nữa, xác sống lang thang trên cầu thang. Đó là sự can đảm. Cũng không thể lúc này chạy đến thi thể của người phụ nữ ký túc xá để chạm vào chìa khóa. Lúc này đã có người cảm xúc bắt đầu sụp đổ, la hét trong ký túc xá. Tôi không thể nghe thấy hắn ta đang hét gì, nhưng tôi có thể hiểu hắn xúc động như thế nào. Và trước đó, những lời nói ma ám trong ký túc xá lại xuất hiện. Những người trong nhóm nói trong tòa nhà này của chúng tôi rất quái dị. Tôi đã phát hiện ra từ lâu rồi, đặc biệt là tầng 3. Khi tôi đi vệ sinh tầng 3, luôn cảm thấy lạnh ở lưng. Nghe nói năm đó treo cổ một người, treo cổ trong phòng tắm tầng 3. Tôi không để ý đến những lời này, thay vào đó là bình tĩnh suy nghĩ về tình hình bên ngoài. Một người sống không thể vô cớ biến thành xác chết biết đi. Đây cũng không phải là phim kinh dị. Tôi không tin vào những thứ như thây ma. Lúc này tôi đã không để ý đến lời cảnh báo của trường, gửi tin nhắn trực tiếp cho hướng dẫn viên.
Tình hình trong ký túc xá không ổn. Chúng ta làm gì? Nhưng hướng dẫn viên chậm trễ không trả lời. Vài người trong ký túc xá bắt đầu nghĩ cách. Chúng tôi muốn xuống qua cửa sổ, nhưng vấn đề là vì sự an toàn của học sinh. Cửa sổ của ký túc xá đều được hàn bằng thép cây, thanh thép thô ngón tay. Cho dù có câu cũng không thể cắt đứt được. Tôi bỗng nhiên nhớ đến tiền bối của 503. Hắn không nói nhiều, nhưng nó đã kích động cảm xúc của các học sinh khác. Có lẽ là biết chút gì đó. Tôi đã gửi tin nhắn cho 503. Cô có biết gì không? 503 học trưởng lại không biết. Vài phút sau, hắn lại trả lời tôi cũng coi như là biết một chút, nhưng chỉ có một mình cô biết. Trên thực tế, phòng ngủ của người chết sớm nhất là 506.